Lâm Khả Nhi, cô có ý gì? Là tôi làm đó Lâm Vãn Nguyệt. Là tôi đã bỏ thuốc cô. Chính là muốn biến cô thành kẻ tiện nhân ai ai cũng biết đến. Tại sao? Sao cô lại đối xử với tôi như vậy? Tôi là em gái ruột của cô mà. Tại sao? Đương nhiên là vì tôi ghen tị với cô, Lâm Vãn Nguyệt. Dựa vào cái gì mà cô có thể thừa kế một nửa cổ phần của Lâm thị? Lâm Vãn Nguyệt căn bản không xứng thừa kế Lâm thị. Con của tôi. Cô không sợ sau này tôi báo thù cô sao? Báo thù? Cô cho rằng tôi còn cho cô cơ hội để báo thù tôi sao? Các con ơi, mẹ chỉ còn lại các con thôi. Các con nhất định phải bình an chào đời đấy. Chúc mừng Lâm tiểu thư, cô mang thai một cặp song sinh. Cảm ơn bác sĩ. Mau lên, mau dập lửa. Con ơi, con ơi, con mở mắt ra đi, nhìn mẹ đi con. Con ơi. Con ơi, xin lỗi con, mẹ không có khả năng mang cả con đi cùng. Nhưng con yên tâm, mẹ nhất định sẽ khiến kẻ đã hại con phải trả giá bằng máu. Bốn năm sau. Con ơi, 4 năm rồi. Con ở trên trời sống có tốt không? Mẹ cuối cùng cũng có thể trở về để báo thù cho con rồi. Đại tiểu thư, nhị tiểu thư mất rồi. Tôi vừa mới đi xem qua, quần áo của cô ấy đều bị thiêu thành tro rồi. Đây chính là đứa con hoang kia được cứu ra ngoài. Cô xem nên xử lý thế nào? Lâm Vãn Nguyệt, con nhỏ trộm cắp kia đã mất mạng rồi. Giữ lại đứa con hoang của nó làm gì? Ba, đây không chỉ là con của Lâm Vãn Nguyệt, nó còn là con của Hoắc Đình Tư. Con nói là của Hoắc Đình Tư. Bao nhiêu gia đình ở Hải Thành muốn trèo lên nhà họ Hoắc còn không có cơ hội. Ba nói xem, con mang theo đứa con hoang này tìm đến tận cửa sẽ thế nào đây? Mẹ mang thai 8 tháng, khổ cực sinh con ra. Tôi không cần bà làm mẹ đâu. Hoắc Tử Trừng, con đứng lại cho mẹ. Xin lỗi nhóc con, cháu không sao chứ? Đến đây. Mẹ. Gì vậy? Đây là mẹ của tôi. Hoắc Tử Trừng. Ba, có phải ta đã nói với con rồi không? Khi chưa có sự cho phép của ta, không được phép chạy loạn khắp nơi. Vị tiên sinh này, cách anh nói chuyện với con trẻ có thể ôn hòa hơn một chút được không? Giọng của người phụ nữ này tại sao nghe quen thuộc đến vậy? Thưa tiên sinh, ngài là Hoắc Đình Tư sao? Xem ra lại là một người muốn lợi dụng con trẻ để tiếp cận tôi. Hoắc Tử Trừng, con lại đây, đừng để ta phải nói lần thứ hai. Ba tự đi đi. Con mới không muốn về với Lâm Khả Nhi. Cái người phụ nữ đó. Cái gì mà người phụ nữ này, người phụ nữ kia? Lâm Khả Nhi là mẹ của con. Hoắc Tử Trừng, sao con lại trở nên vô giáo dục như vậy rồi? Lâm Khả Nhi, cô ta lại ở cùng với người giàu nhất Hải Thành. Hai người còn sinh ra một đứa con lớn như vậy. Hoắc Tử Trừng, con ngoan ngoãn một chút. Đình Tư. Mẹ. Mẹ, cô ta chính là Lâm Khả Nhi, đã hại mất mạng anh trai sao? Nhưng mà Diệu Diệu không cần phải lo, Diệu Diệu chỉ cần giữ gìn sức khỏe, vui vẻ lớn lên là được rồi. Những chuyện khác cứ giao cho mẹ. Làm gì?
Lâm Khả Nhi. Rất nhanh thôi, chúng ta sẽ gặp lại nhau. Lâm Khả Nhi đã ở phòng khách rồi. Vãn Vãn, cô thật sự quyết định gặp cô ta sao? Đương nhiên, Chi Duệ ca không biết sao. 4 năm nay tôi vì cái gì mà luôn nghiên cứu trí tuệ nhân tạo? Chẳng phải là vì cái kỹ thuật mà ngay cả Hoắc thị cũng thèm thuồng sao? Tôi muốn đổi một dáng vẻ khác để trở lại trước mặt Lâm Khả Nhi. Không phải cô đã nói rồi sao? Lâm Khả Nhi đã ở cùng với Hoắc Đình Tư rồi. Nếu như những gì cô nói là thật, vậy thì Lâm Khả Nhi và Lâm gia phía sau đã có Hoắc thị làm chỗ dựa. Chúng ta sẽ như thế nào? Chẳng lẽ cô ta đã hại con của tôi mà tôi lại xem như không thấy sao? Nhưng mà cứ yên tâm đi, Chi Duệ ca. Cho dù Hoắc Đình Tư có giúp cô ta, tôi cũng tuyệt đối sẽ không liên lụy đến anh và Tạ gia đâu. Mối thù của tôi, cho dù phải liều cả mạng, tôi cũng phải từ trên người bọn họ cắt xuống một miếng thịt. Vãn Vãn. Người phụ trách dự án của các người khi nào mới đến vậy? Xin lỗi cô Lâm, cô đợi một chút. Cô ấy chắc là sắp đến rồi. Chắc là tôi đã đợi ở đây nửa tiếng rồi. Cô nói với tôi, có phải Tạ thị các người không muốn làm nữa không? Nếu đúng là vậy thì tôi không ngại đâu. Không ngại gì? Không ngại để Tạ thị phá sản sao? Lâm tổng. Lâm Vãn Nguyệt. Bây giờ cô là người hay là ma? Sao vậy? Thấy tôi còn sống, cô sợ rồi sao? Không được, tuyệt đối không thể để Lâm Vãn Nguyệt biết được bí mật năm xưa. Lần này cô trở về rốt cuộc muốn làm gì? Cô nói xem. Đứa con của tôi năm xưa mất mạng vì cô. Cô nợ tôi. Đến lúc phải từng món trả lại rồi. Chờ đã. Lâm Vãn Nguyệt cứ tưởng đứa con năm đó của cô ta đã mất mạng rồi. Muội muội, tôi biết sai rồi. Giống như em nói, chúng ta từ nhỏ đã là chị em lớn lên cùng nhau mà. Năm đó chị đã cho người đi cứu hỏa rồi, nhưng sau đó trong đám cháy chỉ còn lại một đứa trẻ mất mạng. Chị cứ tưởng em và con đã mất mạng rồi. Con đến nghĩa trang phía đông thành phố dựng cho hai người một bia mộ. Bia mộ? Chị nói cái gì? Cô chôn con tôi rồi. Chôn ngay tại nghĩa trang phía đông thành phố đó. Em gái, hay là ngày mai chị dẫn em đi xem thử nhé. Lâm Khả Nhi, tốt nhất là cô đừng giở trò gì với tôi. Nếu không, hậu quả của việc lừa dối tôi cô gánh không nổi đâu. Sao lại thế được chứ, muội muội? Vì tôi, cũng vì Lâm gia. Lâm Vãn Nguyệt, cô nhất định phải mất mạng. Cảm ơn anh đã đưa em về, Chi Duệ ca. Chờ đã. Em thật sự muốn đi gặp Lâm Khả Nhi sao? Em biết rõ lời cô ta không đáng tin mà. Đúng, em nhất định phải đi. Cho dù lời cô ta nói chỉ có 1/1000 là thật, em cũng nhất định phải đi xem một chút nơi chôn cất hài cốt của con em. Dù sao đây cũng là điều em nợ con. Lúc đó là em đã không bảo vệ tốt cho con, để con ở lại trong biển lửa. Muội muội, ở Hải Thành, đứa bé chưa đủ tháng, không thể chôn vào nghĩa trang chính được. Vì vậy đứa con năm đó của em được chôn ở nơi tương đối hẻo lánh. Sao vậy muội muội? Mộ của con ở ngay phía trước rồi. Nơi này đã vượt quá phạm vi nghĩa trang công cộng rồi. Lâm Khả Nhi, nói đi, cô lại giở trò gì đấy? Muội muội, em hiểu lầm rồi. Chị thật sự chỉ muốn dẫn em đi thăm con thôi mà. Lâm Vãn Nguyệt, cô đứng lại cho tôi. Lâm Vãn Nguyệt, cô tưởng rằng lần này cô trở về có thể thay đổi được gì sao? Tôi nói cho cô biết, 4 năm trước tôi có thể hại mất mạng cô, khiến cô thân bại danh liệt. 4 năm sau tôi cũng vậy. Lâm Vãn Nguyệt, cô làm gì vậy? Cô mau thả tôi ra. Đừng ai lại đây, nếu không tôi lấy mạng cô ta. Lui xuống.
Em gái, tôi biết sai rồi. Em thả tôi ra trước có được không? Chúng ta có chuyện gì từ từ bàn bạc. Lâm Khả Nhi, có muốn tôi cũng cho cô nếm thử một chút không? 4 năm trước, cái cảm giác tôi sắp mất mạng ấy. Lâm Vãn Nguyệt, cô muốn làm gì tôi? Cô lấy mạng tôi, người tôi mang đến cũng sẽ không tha cho cô đâu. Mọi người lanh lợi lên cho tôi, lát nữa cứu tiểu thư Khả Nhi, lập tức bắt con tiện nhân kia lại cho tôi. Nghe rõ chưa? Cô yên tâm, bây giờ tôi sẽ không lấy mạng cô. Tôi sẽ giống như cô của 4 năm trước, từng chút một cướp đi những thứ quan trọng nhất của cô. Cút ngay cho tôi. Còn không mau dẫn người bắt Lâm Vãn Nguyệt, còn tiện nhân kia về cho tôi. Nghe lời tiểu thư, mau đuổi theo cho tôi. Hoắc Đình Tư, tại sao anh ta lại cứu mình? Anh ta xuất hiện gần nghĩa trang, rốt cuộc là trùng hợp hay là Lâm Khả Nhi lại bày ra một âm mưu khác? Sao, đến một tiếng chào hỏi cũng không có đã muốn đi rồi? Hoắc tổng còn có chuyện gì sao? Hoắc tổng yên tâm, tiền quần áo tôi sẽ bảo người khác đưa cho ngài. Đợi một chút. Mất công phí sức tiếp cận tôi như vậy. Chẳng lẽ chỉ muốn nói một câu như vậy rồi đi thôi sao? Cái gì? Chẳng lẽ Hoắc Đình Tư thật sự vì Lâm Khả Nhi mà đến? Hoắc tổng yên tâm, nếu Hoắc tổng muốn nhúng tay vào chuyện giữa tôi và Lâm Khả Nhi, vậy thì xin lỗi. Tôi cũng chỉ có thể coi Hoắc tổng là kẻ địch, tuyệt không nương tay. Chuyện này thì có liên quan gì đến Lâm Khả Nhi? Không xong rồi, Hoắc tổng, cậu chủ nhỏ, thằng bé lại muốn bỏ nhà đi rồi. Hoắc Tử Trừng, con lại làm loạn cái gì đấy? Con không làm loạn. Con muốn đi tìm mẹ con. Mẹ con là Lâm Khả Nhi sao? Quan hệ giữa con và Lâm Khả Nhi khi nào thì trở nên tốt như vậy rồi? Tiểu Trừng, Tiểu Trừng, mẹ nghe quản gia nói con lại muốn bỏ nhà đi sao? Tiểu Trừng, con đã 5 tuổi rồi, sao con vẫn còn không hiểu chuyện như vậy hả? Tôi không tìm cô, con muốn đi tìm mẹ ruột của con. Mẹ ruột? Hoắc Tử Trừng và Hoắc Đình Tư, bọn họ chẳng lẽ đã biết chuyện gì rồi sao? Còn ngẩn ra làm gì? Còn không mau đuổi theo. Vâng, đưa thằng bé về phòng. Đình Tư, anh nói Tiểu Trừng có ý gì đây? Rõ ràng tôi là mẹ ruột của nó, tại sao nó cứ không chịu? Không biết tại sao. Đừng tưởng tôi không biết lúc ở riêng cô đối xử với Hoắc Tử Trừng như thế nào. Đình Tư, Đình Tư, bực bội, lạnh lùng, trách mắng. Hoắc Tử Trừng không có cô sẽ tốt hơn. Cái thằng con hoang Hoắc Tử Trừng đó quả nhiên nuôi không lớn, lại còn lén lút đi nói xấu tôi với Hoắc Đình Tư. Còn cả Lâm Vãn Nguyệt, con tiện nhân đó lúc nào cũng có thể phát hiện ra chân tướng năm xưa. Không được, tôi không thể chờ thêm được nữa. Tôi phải nhanh chóng gả vào nhà họ Hoắc. Quả nhiên, buổi tiệc lần này của nhà họ Tạ là tổ chức cho Lâm Vãn Nguyệt, con tiện nhân đó. Được rồi, tiện nhân hay không tiện nhân gì, bây giờ đang ở bên ngoài. Cô chú ý thân phận của mình cho tôi. Ba con nói không sai. Mục đích hôm nay là phải hạ gục Hoắc Đình Tư. Là người phụ nữ đó
Cô ta và Tạ Chi Duệ có quan hệ gì? Chẳng lẽ trước đây là tôi hiểu lầm cô ta rồi? Cảm ơn mọi người đã bớt chút thời gian tham gia buổi tiệc của Tạ thị chúng tôi. Vị bên cạnh tôi đây không chỉ là em họ của tôi, đồng thời cô ấy cũng là nhân vật chính của buổi tiệc hôm nay. Hơn nữa, cũng là người nghiên cứu kỹ thuật trí tuệ nhân tạo. Mọi người cho chàng pháo tay chào đón. Kỹ thuật trí tuệ nhân tạo của nhà họ Tạ sao lại là Lâm Vãn Nguyệt, con tiện nhân đó nghiên cứu ra? Bất kể có phải cô ta nghiên cứu ra hay không, cô ta họ Lâm, không phải họ Tạ. Cô ta làm người phụ trách kỹ thuật trí tuệ nhân tạo của Tạ gia này, sao không nghĩ cho nhà họ Lâm chứ? Cái đứa con nghịch tử này. Chào mọi người, tôi là Lâm Vãn Nguyệt. Chắc hẳn rất nhiều người ở đây đều biết tôi. Nhị tiểu thư Lâm gia, Chửa Hoang không biết liêm sỉ, trên người dán đầy nhãn mác. Nhưng kể từ hôm nay, tôi hy vọng cô còn dám nhắc tới những chuyện xấu cô làm mấy năm trước. Muội muội, năm đó em đã làm bao nhiêu chuyện sai trái mà ba chưa từng nghĩ đến việc từ bỏ em. Từ nhỏ bồi dưỡng em, còn cho em một nửa cổ phần của Lâm thị. Sao em có thể như vậy? Hơn nữa, em đã biến mất lâu như vậy rồi. Lần này trở về, em lại đem cái kỹ thuật trí tuệ nhân tạo nghiên cứu ra lần này cho Tạ gia, mà không phải cho Lâm gia. Tôi đã làm rất nhiều chuyện sai trái sao? Tôi nên hiến kỹ thuật trí tuệ nhân tạo cho Lâm gia sao? Chẳng lẽ không phải sao? Con họ Lâm chứ không họ Tạ. Tạ thị chẳng qua chỉ là nhà ngoại của cô. Chung quy cô vẫn là người của Lâm gia chúng ta. Tại sao? Không, tôi không phải người của Lâm gia. Lâm Vãn Nguyệt, cô thật sự muốn làm phản rồi sao? Tạ Chi Duệ, chẳng lẽ nhà họ Tạ các người thật sự phải giúp cô ta làm loạn đến mức này sao? Xin lỗi, Lâm Đồng. Vãn Vãn là con gái của cô tôi, là người nhà họ Tạ của chúng tôi, tiểu thư độc nhất vô nhị. Bất kể cô ấy làm gì, tôi và nhà họ Tạ đều sẽ vô điều kiện ủng hộ cô ấy. Cậu Lão Lâm, ông không sao chứ? Từ khi ông không tin tôi bị người ta hãm hại, từ khi ông nhốt tôi lại, từ khi tôi mang thai, ông chưa từng đến thăm tôi một lần nào. Tôi không còn là con gái của ông nữa rồi, cũng không còn là người nhà họ Lâm nữa. Còn về phần cô, tôi đã nói rồi, tôi muốn lấy lại tất cả mọi thứ. Chi bằng bắt đầu từ việc khiến cô thân bại danh liệt đi. Mọi người có muốn nghe thử một chút cuộc đối thoại của chúng tôi lúc ở Nghĩa Trang không? Không, em gái, em không thể đối xử với chị như vậy. Chị là chị của em. Chị sao? Là loại chị hận không thể lấy mạng em mình sao? Lâm Vãn Nguyệt, cô tưởng rằng lần này cô trở về có thể thay đổi được gì sao? Tôi nói cho cô biết, 4 năm trước tôi có thể lấy mạng cô, khiến cô thân bại danh liệt. 4 năm sau, cô mau tắt đi. Không phải tôi không có ý hãm hại Lâm Vãn Nguyệt. Là con tiện nhân Lâm Vãn Nguyệt đó, cô ta đang vu khống tôi. Lâm Vãn Nguyệt, con tiện nhân này, cô lại dám bày mưu hãm hại tôi. Tôi hãm hại cô? Chẳng lẽ đây không phải là chuyện chính cô làm sao? Hôm nay cái buổi tiệc này, vì mọi người đều có mặt ở đây, vậy tôi có một chuyện riêng muốn mời mọi người chứng kiến một chút. Tôi, Lâm Vãn Nguyệt, từ nay đoạn tuyệt quan hệ với nhà họ Lâm. Đồng thời, nhà họ Tạ cũng tuyệt đối không hợp tác với nhà họ Lâm một lần nào nữa. Lấy đây làm chứng. Diệu Diệu, mẹ quên lấy điện thoại rồi, con ở đây đợi mẹ một lát có được không? Diệu Diệu ngoan quá. Nếu mẹ tôi cũng đối xử với tôi tốt như vậy thì tốt rồi. Đây là con nhà ai vậy? Trông cũng khá đáng yêu. Sao trước giờ chưa từng gặp nhỉ?
sao lại còn là người câm nữa vậy? Tiểu Câm, ông đây nói chuyện với mày đấy. Tạp chủng, mày dám cắn ông? Thằng tạp chủng nào dám ném ông? Ra đây. Là tôi. Tốt thôi, lại thêm một đứa nữa. Ba tôi là Hoắc Đình Tư. Ông dám đánh tôi sẽ bảo ba tôi trả thù lại. Cái gì? Hoắc Tử Trừng quả nhiên ở đây. Ba. Không hay rồi, thằng nhãi danh này lại thật sự là con trai của Hoắc Đình Tư. Hai đứa tạp chủng chúng mày chờ đấy. Diệu Diệu. Hoắc tổng, sao hai người lại ở đây? Tôi đến tìm Tiểu Trừng. Vừa rồi con và ba đã bảo vệ Diệu Diệu. Bỏ nhà đi nhiều lần không sửa đổi. Đợi về rồi, cấm túc con 3 tháng. Dựa vào cái gì? Con không muốn. Nếu không phải tại con thì ba vào đây không được đâu. Con cảnh cáo ba, Hoắc Đình Tư, ba đừng báo đáp ơn nghĩa bằng thù hận. Cái gì mà báo đáp ơn nghĩa bằng thù hận? Hoắc Tử Trừng, con đừng có nói lung tung. Còn nữa, Vãn Nguyệt không phải mẹ của con nên gọi cô ấy là gì Vãn Nguyệt? Con không nghe. Con muốn cô ấy là mẹ của con. Mọi người đang nói gì vậy? Vui vẻ thế? Không có gì, chỉ là đùa thôi. Cảm ơn mẹ. Con thích bánh ngọt nhất. Đã bảo là phải gọi gì Vãn Nguyệt rồi mà. Không sao, con thích là được. Con phải cảm ơn, con đã cứu Diệu Diệu nhà chúng tôi nữa. Thì tại ai bảo con làm anh cơ chứ? Đương nhiên con phải bảo vệ Diệu Diệu rồi. Tại sao không phải là con làm chị? Là vì vừa rồi anh đã bảo vệ em. Người lớn phải bảo vệ người nhỏ hơn, cho nên tôi là anh trai. Cô biết không, Lâm Thị đã tổn thất bao nhiêu tiền vì cô. Lão Lâm, đừng giận dữ như vậy mà. Dù sao thì lần này Hoắc Đình Tư cũng không làm mọi chuyện tuyệt tình như vậy. Hoắc Tử Trừng đang ở trong tay chúng ta. Ông còn lo lắng Lâm Thị sẽ gặp chuyện sao? Hoắc Tử Trừng, chỉ sợ có một ngày Hoắc Đình Tư sẽ biết Khả Nhi không phải mẹ ruột của Hoắc Tử Trừng. Sao có thể chứ? Đến lúc đó Khả Nhi đã là Hoắc Thái Thái, mang thai con của nhà họ Hoắc rồi. Đúng không, Khả Nhi? Lão Lâm, ông không phải nói gần đây vai bị đau sao? Tôi vừa học được mấy động tác massage mới. Chúng ta vào trong phòng thử xem. Tôi cho cô thêm 1 tháng nữa. Nếu cô vẫn không giải quyết được Hoắc Đình Tư, tôi sẽ phải xem xét lại việc đưa Vãn Nguyệt trở về. Được rồi, Lão Lâm, đi thôi. Lâm Vãn Nguyệt, sao ở đâu cũng có cô vậy? Tại sao cô luôn có số tốt như vậy? Sao nào, nhanh vậy đã không nhận ra tôi rồi? Tôi vẫn còn nhớ cái đêm 5 năm trước của chúng ta đó. Là ngươi. Xem ra cô đã nhớ ra tôi rồi. Khốn kiếp, đồ khốn. Anh muốn làm gì? Làm gì? Đương nhiên là tìm cô để nối lại tình xưa rồi. Anh muốn cho tôi uống cái gì? Tôi không uống, anh cút đi. Yên tâm, trong rượu chỉ là bỏ thêm chút đồ giúp vui thôi. Lát nữa bổn thiếu gia sẽ cho cô thoải mái. Tiểu Trừng, đang làm gì vậy? Ba ơi, con hình như nghe thấy giọng của mẹ. Anh tha cho tôi đi, tôi cho anh tiền. Tiền? Bổn thiếu gia bây giờ không thiếu tiền. Bổn thiếu gia chỉ muốn có cô thôi. Con khốn, cô dám cắn ông đây. Ông đây lấy mạng cô.
Hoắc tổng, lại là tên xấu xa này. Mẹ ơi, mẹ không sao chứ? Hai hôm trước tôi trúng thuốc, cô còn trói tôi lại. Không ngờ nhanh như vậy đã đến lượt cô rồi. Anh đừng đụng vào tôi, cút ra ngoài. Cô yên tâm, tôi sẽ không động vào cô đâu. Ở đây rất an toàn. Bác sĩ đã cho cô uống thuốc rồi. Ngủ một giấc, ngày mai tỉnh dậy sẽ khỏe thôi. Hoắc Đình Tư, anh đừng đi. Diệu Diệu, mẹ tỉnh rồi. Mẹ ơi. Hoắc Đình Tư. Tiểu Trưng, đây là đâu vậy? Đây là nhà của tôi. Diệu Diệu tối hôm qua ở nhà đợi mãi không thấy mẹ, lo lắng gọi điện thoại cho cô suốt, nên tôi đã phái người đi đón con bé về. Mẹ ơi, mẹ không sao chứ? Không sao, Diệu Diệu yên tâm đi. Mẹ ơi, sau này mẹ đừng tùy tiện đi gặp người lạ nữa. Nếu mẹ không được khỏe thì gọi ba lên nhé, để ba đến bảo vệ mẹ. Tôi không nói là sẽ bảo vệ cô đâu. Tôi đường đường là tổng tài của Hoắc thị, làm gì có thời gian mà ngày nào cũng đi theo cô chứ. Không sao, sau này mẹ sẽ cẩn thận hơn khi đi một mình. Ba ngốc quá đi, đến cả theo đuổi vợ cũng không biết. Hoắc Tử Trừng, con. Lâm Khả Nhi, là cô đã tìm lại cái người của 5 năm trước, đúng không? Lâm Vãn Nguyệt, cô điên rồi sao? Người điên là cô mới đúng. Lâm Khả Nhi, cái người tối hôm qua là cô tìm đến, đúng không? Tìm lại cái người của 5 năm trước để làm tôi ghê tởm. Đây là thủ đoạn cô dùng để đối phó với tôi sao? Cô đang nói cái gì vậy? Tôi nghe không hiểu. Nghe không hiểu sao? Chắc cô còn chưa biết, tối hôm qua Hoắc Đình Tư đã đến cứu tôi, đúng không? Cô đang nói cái gì vậy? Tôi nói gì sao? Hôm qua tôi bị trúng thuốc, lại còn ở ngay khách sạn của anh ta. Cô đoán xem sau đó chúng tôi đã xảy ra chuyện gì? Lâm Vãn Nguyệt, đồ tiện nhân, còn phải cảm ơn cô tạo cơ hội cho chúng tôi đấy. Lâm Khả Nhi, đây có tính là gậy ông đập lưng ông không? Lâm Vãn Nguyệt, cô dám tranh Hoắc Đình Tư với tôi nhất định sẽ khiến cô mất mạng không có chỗ chôn. Ba không dẫn con đi tìm mẹ và Diệu Diệu, con tự đi. Cậu chủ mau quay lại, cậu chủ. Mẹ Vãn Nguyệt, đợi con với. Tiểu Trừng, sao con lại ở đây? Nhanh, chính là bây giờ, đâm mất mạng cô ta. Mẹ cẩn thận. Tiểu Trừng, Hoắc Tử Trừng. Tiểu Trừng, còn ngây ra đó làm gì? Mau đưa Tiểu Trừng đến bệnh viện đi. Vâng. Phòng phẫu thuật. Bác sĩ, tình hình của Tiểu Trừng bây giờ thế nào rồi? Tối qua bệnh viện có một bệnh nhân bị xuất huyết rất nhiều, dùng hết tất cả nhóm máu này của bệnh viện rồi. Ngân hàng máu không cung cấp kịp, tình hình của đứa bé hơi nguy hiểm. Cái gì? Nếu không có gì nữa, cuộc họp hôm nay kết thúc ở đây. Không hay rồi, Hoắc tổng, tôi vừa nhận được tin cậu chủ nhỏ gặp tai nạn xe rồi. Cái gì? Vậy bây giờ thằng bé thế nào rồi? Toàn bộ máu gấu trúc ở Hải Thành đều hết rồi. Nếu ngày mai vẫn không có nguồn máu, cậu chủ nhỏ thật sự nguy hiểm rồi. Đi đến bệnh viện xem sao đã. Chuyện về nhóm máu tôi sẽ nghĩ cách. Vâng. Không được, nhất định không thể để người khác biết tôi có liên quan đến vụ tai nạn xe này.
Đình Tư, sao anh lại đến đây? Chẳng lẽ anh ta nhanh như vậy đã biết vụ tai nạn xe là do tôi sắp xếp? Hoắc Tử Trừng gặp tai nạn xe rồi. Hải Thành không có nguồn máu gấu trúc. Đi thôi, đi truyền máu cho Hoắc Tử Trừng. Truyền máu? Nhưng tôi vốn dĩ không phải là máu gấu trúc. Nếu thật sự cùng Hoắc Đình Tư đến bệnh viện, chẳng phải rất dễ dàng bị phát hiện tôi không phải mẹ ruột của Hoắc Tử Trừng sao? Đình Tư, tôi không phải máu gấu trúc. Tiểu Trừng là do cô sinh ra, thằng bé là máu gấu trúc, sao em có thể không phải? Nhưng em thật sự không phải. Thay vì lãng phí thời gian ở đây, chi bằng mau chóng liên hệ. Những người dân có máu gấu trúc khác không kịp nữa rồi. Cho dù cô không phải máu gấu trúc, cô cũng phải đi kiểm tra một chút. Lúc cần thiết, máu của mẹ ruột cũng có thể giúp Tiểu Trừng cấp cứu đấy. Tôi không cho anh rút máu. Buông tay ra, Hoắc Đình Tư, tôi không cho anh rút máu. Rốt cuộc cô đang kháng cự điều gì? Lâm Khả Nhi, chẳng lẽ Tiểu Trừng không phải con của cô? Chẳng lẽ cô không muốn cứu nó sao? Tôi không có. Không có thì ngoan ngoãn ngồi yên đó. Bác sĩ, trước tiên hãy lấy máu của cô ta. Hoắc tổng, cậu bé không sao rồi. Chuyện gì xảy ra vậy? Ai đã truyền máu cho Tiểu Trừng? Là Lâm Vãn Nguyệt, nhị tiểu thư nhà họ Lâm. Lâm Vãn Nguyệt. Cô ấy và Tiểu Trừng đều là máu gấu trúc. Tại sao Lâm Vãn Nguyệt là máu gấu trúc, còn cô thì không phải? Hoắc Đình Tư, anh ấy có phải đã phát hiện ra điều gì rồi không? Đương nhiên là vì Lâm Vãn Nguyệt là em gái tôi mà. Tôi nhớ là hình như bà nội tôi là máu gấu trúc. Lâm Vãn Nguyệt cùng Tiểu Trừng di truyền được gen của bà nội tôi. Đình Tư, anh hỏi tôi như vậy là đang nghi ngờ tôi sao? Tiểu Trừng là con trai ruột của tôi. Chẳng lẽ tôi không muốn cứu nó sao? Hoắc tổng, cậu bé đã được chuyển đến phòng bệnh thường rồi. Hay là anh đi thăm trước đi. Lần này thật sự cảm ơn cô. Trước đây anh còn cứu tôi và Diệu Diệu. Hơn nữa, chiếc xe đó hình như là lao về phía tôi. Nếu không phải Tiểu Trừng, người bị đâm lần này chính là tôi. Tôi cam tâm tình nguyện cứu nó. Ý cô là lần này chiếc xe chủ yếu là nhắm vào cô. Nếu thật sự là như vậy, thì đây chính là một vụ mưu sát có chủ ý. Nhưng cô yên tâm, tôi đã phái người đi điều tra rồi. Tôi nhất định sẽ điều tra rõ ràng. Không được, tôi nhất định không thể để Hoắc Đình Tư tìm được bất kỳ sơ hở nào của tôi. Tại sao anh ta lại tốt như vậy? Hoàn toàn không giống với những gì tôi nghĩ ban đầu. Chẳng lẽ tôi đã bị Hoắc Tử Trừng tẩy não rồi sao? Tại sao tôi hình như cũng cảm thấy người phụ nữ này có chút khác biệt. Tiểu Trừng. Trên TV nói nam nữ nhìn nhau là liếc mắt đưa tình. Chẳng lẽ mẹ vừa nãy cứ nhìn chằm chằm vào ba? Chẳng lẽ đã yêu ba rồi sao? Hoắc Tử Trừng, con đừng có ăn nói lung tung. Ba ơi, ba đừng có giả bộ nữa. Con nhìn ra hết rồi. Ba thích mẹ Vãn Nguyệt rồi đúng không? Hay là ba cứ rước mẹ Vãn Nguyệt về nhà đi? Con, thằng nhóc này có phải ngứa đòn rồi không? Mẹ xem, con bị thương thế này mà ba còn mắng con. Ngoan nào Tiểu Trừng, chúng ta không chấp nhặt với ba. Nhưng nếu người tôi cưới là cô ấy thì hình như cũng không tệ. Lâm tiểu thư. Là anh, Lục Khải Đông. Sao anh lại ở đây? Lâm tiểu thư lén lút sinh con cho tôi. Con giấu tôi mấy năm. Sao, không ngờ hôm nay tôi có thể tìm tới cửa sao? Sao anh lại cho rằng đây là con của anh? Có phải không? Làm giám định chẳng phải sẽ biết sao? Đợi đến khi tôi có được báo cáo giám định, tôi sẽ giành lại quyền nuôi con gái. Đứa con gái đáng yêu như vậy tôi nhất định phải có được. Anh nằm mơ. Xem ra Lâm tiểu thư đây là muốn kiện tụng rồi. Được thôi, vậy cô cứ tìm luật sư đi. Đừng nói là con gái, ngay cả cô tôi cũng nhất định phải có được. Lục Khải Đông,
Đồ mặt người dạ thú. Anh hủy hoại cả đời tôi. Tôi tuyệt đối sẽ không để anh hủy hoại cả đời con gái tôi. Alo, Chi Duệ ca, anh giúp em tìm một luật sư nổi tiếng nhất Hải Thành. Em muốn kiện một vụ. Được. Sao rồi, Chi Duệ ca? Luật sư Hoàng đã nhận lời mời của Lục Khải Đông. Không thể giúp em kiện tụng nữa rồi. Nhưng tôi vẫn quen biết những luật sư giỏi khác. Vãn Vãn, anh tìm cho em một người khác nhé. Em muốn một luật sư còn lợi hại hơn luật sư Hoàng. Hải Thành có không? Hải Thành không có. Em sẽ đi tìm ở nơi khác. Em không tin. Em không tìm được một người có thể giúp em. Lục Khải Đông. Alo, cô Lâm. Luật sư Hoàng nói, với tư cách là cha của đứa trẻ, tôi có thể đến thăm con gái bất cứ lúc nào. Vì vậy, tôi báo trước cho cô một tiếng. Lát nữa tôi sẽ đến trường mẫu giáo đón con tôi. Lục Khải Đông, anh dám. Cô Lâm, cô đến cũng nhanh thật đấy. Lục tiên sinh, tốt nhất là ngài đừng nên cố ý phạm pháp. Nếu con gái tôi mất tích, tôi sẽ báo cảnh sát. Anh chính là nghi phạm số 1. Cô Lâm, hà tất phải đối đầu với tôi như vậy? Tôi đã mời luật sư Hoàng rồi. Cô không thắng được tôi đâu. Đến khi tôi thắng kiện thật, tôi sẽ đưa con gái về Bắc Kinh. Anh nằm mơ đi. Tôi sẽ không để anh thắng đâu. Cô cứ thử xem. Nhưng nếu cô không nỡ rời con gái, tôi có một cách này. Đó là cô ở bên tôi. Như vậy, chúng ta vừa không cần tranh giành con cái, vừa có thể để con cái có cả cha lẫn mẹ. Sao lại không làm chứ? Tôi ở bên anh. Đúng vậy. Thế này đi, tôi mua cho cô một căn nhà ở Hải Thành. Cô và con ở. Đợi tôi về ly hôn xong, tôi sẽ quay lại cưới cô về. Đủ rồi. Lục Khải Đông, anh thật khiến tôi ghê tởm. Con khốn, dám đánh tôi. Mẹ ơi, Diệu Diệu. Mẹ ơi, Diệu Diệu, con đến tìm hai người đây. Có phải con lại tự ý trốn đến đây một mình không? Không, không phải. Là ba dẫn con đến. Mẹ không tin thì nhìn xem. Tiểu Trừng cứ đòi gặp cô và Diệu Diệu, nên tôi dẫn nó qua nhìn một cái. Đâu phải tại con đòi đến đâu. Là ba kiếm cớ cho con đến đấy. Con thấy ba chắc chắn là đang thầm thích mẹ. Diệu Diệu, em có thể giúp anh lấy cái hình ghép kia được không? Diệu Diệu sao vậy? Sao trông có vẻ không vui vậy? Cha ruột của con bé đến tìm con bé rồi. Cha ruột? Là ai? Lục Khải Đông. Diệu Diệu đáng yêu như vậy, sao có thể là con của anh ta chứ? Con bé nên là con gái của tôi mới đúng. Hoắc tiên sinh. Hoắc tiên sinh. Không sao đâu. Phải rồi. Nếu cô không muốn Diệu Diệu bị cướp đi, tôi có thể giúp cô nghĩ cách. Thật sao, Hoắc tiên sinh? Vậy thì tốt quá, cảm ơn anh. Mẹ ơi, con và Diệu Diệu đói bụng rồi. Được rồi, vậy mẹ đi chuẩn bị chút gì đó cho con và Diệu Diệu ăn nhé. Tôi cũng đang hơi đói bụng. Hay là cô làm cho tôi một phần luôn đi. Dù sao thì tôi cũng đã đồng ý giúp cô rồi. Ăn trực cô một bữa cũng không quá đáng chứ. Được, vậy tôi đi chuẩn bị. Hoắc Đình Tư, nếu anh là ba của Diệu Diệu thì tốt biết mấy. Tôi đã giúp cô xin tư vấn rồi. Giá trị thị trường công ty của Lục Khải Đông lên đến hàng trăm tỷ. Hơn nữa, hình tượng bên ngoài vô cùng tốt, trẻ tuổi tài cao, gia đình hòa thuận. Còn cô lại độc thân. Chuyện này đối với cô vô cùng bất lợi. Thẩm phán rất có thể vì sự trưởng thành khỏe mạnh của đứa trẻ mà phán đứa trẻ cho Lục Khải Đông. Vậy phải làm sao? Dù cho những năm nay anh ta không hề bỏ ra bất cứ điều gì cho đứa trẻ. Không sai. Bởi vì trước đó cô đã giấu Lục Khải Đông mà sinh con. Lục Khải Đông cũng không hề biết sự tồn tại của đứa trẻ này. Vậy phải làm sao? Tôi phải trơ mắt nhìn anh ta cướp đứa trẻ khỏi tay tôi sao? Cũng không hẳn là không có cách. Vẫn còn một cách khác có thể giúp cô thắng vụ kiện này. Cách gì?
Chỉ cần có thể tìm cho đứa trẻ một người cha, hơn nữa điều kiện còn tốt hơn Lục Khải Đông, tòa án tự nhiên sẽ thiên vị Lâm Vãn Nguyệt. Tìm thế nào? Chẳng lẽ còn cần tìm sao? Anh không phải đang ở đây sao? Tổng giám đốc Hoắc thị, người giàu nhất Hải Thành. Vậy Lục Khải Đông lấy cái gì để so với anh? Nếu không được nữa, hai người kết hôn giả cũng được. Đợi sau khi thắng kiện rồi làm thủ tục ly hôn. Như vậy sẽ không ảnh hưởng đến ai cả. Sao lại không có ảnh hưởng chứ? Tôi kết hôn rồi ly hôn, chẳng phải tôi sẽ thành trai hai đời vợ sao? Dựa vào cái gì mà tôi phải làm chuyện này? Nếu anh cảm thấy dư thừa, cũng có thể giả vờ thành thật. Hoắc Đình Tư, có phải anh đối với cô Lâm kia có ý đồ gì đó không? Anh có tin không? Tôi đá anh xuống bây giờ. Tìm một người có điều kiện tốt hơn Lục Khải Đông để kết hôn. Trong thời gian ngắn như vậy, tôi đi đâu tìm người đàn ông như vậy chứ? Hơn nữa, chuyện kết hôn là chuyện lớn, sao có thể quyết định một cách qua loa như vậy được? Thời gian cũng sắp đến rồi, tôi đi đón Diệu Diệu ở trường mẫu giáo trước đây. Đợi đã, tôi đi cùng cô. Cho cô hỏi, con có phải là con riêng của Lâm Vãn Nguyệt không? Năm đó, nhị tiểu thư Lâm gia chưa cưới đã có thai, có phải đã sinh ra con không? Nhiều năm như vậy rồi, con đã biết cha ruột của mình là ai chưa? Các người cút hết cho tôi. Nếu các người còn dám bắt nạt Diệu Diệu, tôi sẽ không khách sáo với các người đâu. Diệu Diệu, các người đang làm gì vậy? Mau nhìn xem, nhị tiểu thư nhà họ Lâm đến rồi. Nhị tiểu thư Lâm, cô đến vừa hay đấy. Chúng tôi nhận được tin, nghe nói cô đã đem đứa bé không rõ lai lịch mấy năm trước bí mật sinh ra. Xin hỏi chuyện này có thật không? Thật hay giả thì có liên quan gì đến các người? Đến đây, Diệu Diệu. Ba bế nào. Ba. Mẹ ơi, chúng ta cũng nhanh đi thôi. Đi. Trời ơi, con của Lâm Vãn Nguyệt lại gọi Hoắc Đình Tư là bố. Hoắc Đình Tư nhỏ mọn như vậy, vừa nãy anh ta sẽ không ghi hận tôi đối với mẹ con Lâm Vãn Nguyệt quá mức như vậy chứ? Diệu Diệu, con không sao chứ? Là mẹ không bảo vệ tốt cho con. Không sao đâu, không trách mẹ. Mẹ ơi, anh Tiểu Trừng đâu? Mẹ không biết nữa, có lẽ anh đang học đàn dương cầm rồi. Vậy ba đâu? Ba đang bận rồi. Nhưng ba đã hứa hôm nay sẽ đến nhà chúng ta mà. Cúp máy. Tiểu Trừng cúp điện thoại của tôi. Alo ba. Lâm Khả Nhi, con xem con làm chuyện tốt gì đi. Chẳng phải con đã nói với ba là nhất định phải hạ gục Hoắc Đình Tư cho ba sao? Ba, sự việc không phải như vậy. Là Lâm Vãn Nguyệt, là Lâm Vãn Nguyệt cô ta. Được rồi, Hoắc Đình Tư đã cho ba một tối hậu thư. Vì Lâm thị, vì chính bản thân con. Mấy năm tới, con ra nước ngoài trốn tạm đi. Cái gì? Ba ơi. Hoắc Đình Tư, không ngờ anh lại nhẫn tâm với tôi như vậy. Anh không chừa cho tôi đường sống, vậy thì đừng trách tôi. Lại dám bắt cóc Hoắc Tử Trừng tôi. Lại là cô, người đàn bà xấu xa này. Cô không sợ tôi sẽ đi mách ba sao? Được, vậy thì xem ba mẹ ruột của mày có cứu được mày không. Alo Tiểu Trừng, Hoắc Đình Tư. Anh dùng tập đoàn Lâm thị uy hiếp ba tôi, đưa tôi ra nước ngoài. Bây giờ Hoắc Tử Trừng ở trong tay tôi rồi. Nếu như anh dám động đến tập đoàn Lâm thị và ba tôi một chút nào, cả đời này anh đừng hòng gặp lại Hoắc Tử Trừng. Lâm Khả Nhi, cô muốn làm gì? Cúp máy rồi. Tiểu Trừng không nghe điện thoại của tôi. Mẹ gọi lại lần nữa đi. Tắt máy rồi. Tiểu Trừng sẽ không xảy ra chuyện gì chứ? Mẹ ơi, vậy phải làm sao đây? Mẹ đã cài đặt một hệ thống định vị vào điện thoại của nó, chắc chắn có thể tìm được. Tìm được rồi. Ở đâu vậy? Ở một công trường bỏ hoang. Mẹ ơi, ngực con khó chịu quá. Có phải anh Tiểu Trừng xảy ra chuyện rồi không? Diệu Diệu ở nhà trước đi, ở cùng chú bảo vệ. Mẹ đi tìm anh con. 4 năm trước, mẹ đã không bảo vệ tốt cho con. Lần này, mẹ nhất định sẽ bảo vệ tốt cho con.
Hoắc Đình Tư, cuối cùng anh cũng đến rồi. Tôi thừa nhận, tôi đã lừa anh. Tôi không nên giả mạo là mẹ của Tiểu Trưng. Nhưng cho dù tôi lừa anh, tôi cũng chưa từng nghĩ đến việc hại Tiểu Trưng. Dựa vào đâu mà anh đối xử với tôi như vậy? Dựa vào đâu mà anh đối xử với Lâm Thị như vậy? Lâm Khả Nhi. Sao lại là cô? Hoắc Đình Tư đâu? Dù sao cũng thêm một kẻ mất mạng thay. Được thôi, vậy thì cô hãy ở đây cùng Hoắc Tử Trừng cùng nhau đi mất mạng đi. Dù sao tôi cũng lời rồi. Hoắc Tử Trừng, cô đã làm gì nó? Nó ồn ào quá, bị tôi đánh ngất rồi. Cô muốn làm gì? Cô đừng làm loạn. Sao cô tìm được đến đây? Đừng có nói với tôi mấy câu giảng đạo vớ vẩn. Lâm Khả Nhi, cô thả nó ra trước đi. Có gì từ từ nói. Từ từ nói. Hoắc Đình Tư bây giờ chắc chắn hận mất mạng tôi rồi. Đều tại con tiện nhân như mày. Mày không phải đã đồng ý giúp tao giữ bí mật sao? Tôi không có nói cho anh ta biết. Bây giờ mày chắc đắc ý lắm nhỉ? Mày không cho tao đường sống. Vậy thì để con trai của mấy người chôn cùng với tao đi. Cô dừng tay. Mày đừng qua đây. Lâm Khả Nhi, mẹ ơi, cứu con. Ồn ào, cô chỉ cần thả Tiểu Trừng ra. Ân oán gì đều trút lên người tôi cái gì cũng đồng ý với cô. Thật không? Chỉ cần cô thả nó ra, tao cũng không cần mày mất mạng. Chỉ cần mày dùng dao rạch nát mặt của mày, tao liền đồng ý thả Hoắc Tử Trừng. Tao ghét nhất là cái mặt xinh đẹp của mày. Chỉ cần có mày ở đây, người khác sẽ chỉ nhìn về phía mày. Lâm Khả Nhi, cô nói phải giữ lời đấy. Chỉ cần tôi làm theo lời cô nói, cô sẽ lập tức thả Tiểu Trừng ra. Cô nhanh lên đi, tôi không có kiên nhẫn đâu. Mẹ ơi, đừng mà. Mẹ tự nguyện Tiểu Trừng của mẹ. Mẹ không cần cứu con. Còn diễn trò ở đây với tôi sao? Tình mẫu tử sâu đậm lắm sao? Đợi đã, tôi sẽ làm ngay bây giờ. Đừng động đậy. Hoắc Đình Tư. Hoắc Đình Tư, con trai anh đang ở trong tay tôi. Phải làm sao đây? Lâm Khả Nhi đã mất hết lý trí rồi. Hoắc Đình Tư, bây giờ anh chỉ có hai con đường để chọn. Hoặc là để cho Lâm Vãn Nguyệt bị hủy dung, hoặc là anh hãy để Hoắc Tử Trừng cùng tôi xuống địa ngục. Vợ và con trai, anh chỉ có thể chọn một. Vậy nếu tôi không chọn thì sao? Vậy thì tôi sẽ để Hoắc Tử Trừng cùng tôi xuống địa ngục. Thằng tạp chủng. Không sao, có mẹ ở đây. Hoắc Đình Tư, anh thật là bạc tình bạc nghĩa. Kẻ hung ác, rõ ràng là cô mà. Tôi sai rồi, Hoắc Đình Tư. Nể tình tôi đã chăm sóc Tiểu Trừng nhiều năm như vậy. Anh hãy tha cho tôi đi. Cảnh sát sắp đến rồi. Cô có tội gì thì cứ vào đồn cảnh sát, tự kiểm điểm bản thân cho tốt đi. Đình Tư, ba ơi, Đình Tư, không sao chứ? Đình Tư, anh đừng ngủ mà. Đình Tư, ba. Ba ơi. Dựa vào cái gì? Dựa vào cái gì mà cô có thể hạnh phúc như vậy? Tôi nhất định phải hủy hoại cô. Em gái, lần này sẽ không còn ai bảo vệ cô nữa đâu. Lại là cái thứ con hoang. Đồ đàn bà xấu xa, không được phép bắt nạt mẹ tôi nữa. Tiểu Trừng, con ở đây trông ba trước đi. Lâm Vãn Nguyệt, con tiện nhân, cô mau thả tôi ra. Tôi sẽ không tha cho cô đâu.
không tha cho tôi sao? Cô vẫn nên chăm sóc tốt cho bản thân mình trước đi. Lâm Vãn Nguyệt, cô mau thả tôi ra. Con tiện nhân, mau thả tôi ra. Em gái, chị sai rồi. Cô tha cho tôi đi. Hoắc Đình Tư, anh tỉnh rồi. Chẳng lẽ không muốn hỏi tôi là khi nào thì biết những chuyện này sao? Vậy anh biết từ khi nào? Rạng sáng hôm nay. Tôi đã xem đoạn video 5 năm trước. Vậy nên Lâm Khả Nhi mới đột nhiên bắt cóc Tiểu Trừng để uy hiếp anh. Đúng. Tại sao em không nói cho anh biết sự thật sớm hơn? Em muốn anh cả đời này sống trong sự lừa dối sao? Em vẫn chưa nghĩ ra nên nói với anh thế nào. Lâm Vãn Nguyệt, em bảo anh làm bạn trai em, có phải là vì để tiếp cận Hoắc Tử Trừng tốt hơn không, đúng không? Em sớm đã biết Lục Khải Đông không phải là cha ruột của đứa bé. Em sợ anh giống như anh ta, lấy con dao uy hiếp em, để rồi khiến em mất đi quyền nuôi dưỡng hai đứa con. Cho nên em mới không nói thật cho anh biết, đúng không? Đúng. Tiểu Trừng là con ruột của tôi. Tôi nợ con quá nhiều. Không phải vì anh, cuộc đời tôi đã không bị hủy ở tuổi 18. Không phải vì anh, mấy năm nay tôi đã không đau khổ như vậy. Xin lỗi. Người nên nói xin lỗi phải là tôi. Vừa nãy anh còn cứu tôi. Tôi không nên nổi nóng với anh. Không, là lỗi của tôi. Tôi nên sớm tìm được em, nhận ra em, không để em một mình chịu nhiều uất ức như vậy. Hoắc tổng, bên Lâm thị. Đúng rồi. Lâm Khả Nhi thế nào rồi? Cô ta bị cảnh sát bắt đi rồi. Tội danh bắt cóc cộng thêm cố ý lấy mạng người không hề nhỏ, ước tính phải ngồi tù 20 năm. Đó cũng là do cô ta tự chuốc lấy. Vậy nếu không có gì nữa thì tôi về nhà trước đây. Chắc Tiểu Trừng cũng bị hoảng sợ không ít. Vậy em đi đi. Chủ tịch, phải làm sao? Tập đoàn Lâm thị chỉ trong một đêm, cổ phiếu rớt giá thảm hại, công ty bị cổ đông bao vây rồi. Phải làm sao? Tôi bỏ tiền ra là để thuê cô đến ăn không ngồi rồi sao? Tự nghĩ cách đi. Sản phẩm của tập đoàn Lâm thị đột nhiên bị phát hiện chất hóa học vượt mức cho phép. Nhà đầu tư đều rút vốn rồi. Có người bắt đầu thu mua cổ phiếu của chúng ta với số lượng lớn giá rẻ. Cũng không biết rốt cuộc là ai làm. Là ai làm? Ngoài Hoắc Đình Tư ra thì còn ai vào đây? Cổ phiếu của tập đoàn Lâm thị có bao nhiêu mua bấy nhiêu. Hoắc tổng, cổ phiếu của tập đoàn Lâm thị tối qua giảm sàn, hôm nay đã có rất nhiều người bán ra rồi. Anh định mua vào lúc này không phải là không đáng sao? Không sao. Tập đoàn Lâm thị vốn dĩ thuộc về Lâm Vãn Nguyệt. Có Lâm Vãn Nguyệt ở đây, tôi sẽ không để nó phá sản đâu. Thì ra là vậy. Chỉ cần anh đem số cổ phiếu của mình toàn bộ tặng cho Lâm tiểu thư, như vậy Lâm tiểu thư chính là cổ đông lớn nhất. Cô ấy nhất định sẽ cảm kích anh đến rơi nước mắt. Đến lúc đó thì thủ đoạn của ngài thật cao siêu. Đừng nói linh tinh. Tôi đâu có nói linh tinh. Ngài dám nói ngài âm thầm vì Lâm tiểu thư hy sinh nhiều như vậy, không phải là muốn làm cảm động cô ấy, để cô ấy lấy thân báo đáp sao? Tôi Lâm tiểu thư, cô đến rồi. Đến đây, Diệu Diệu, lại đây. Ba ơi, ba còn đau không? Ba vốn dĩ rất đau, nhưng khi nhìn thấy Diệu Diệu thì ba lại không đau nữa. Không ngờ người lạnh lùng nhất toàn Hải Thành vậy mà lại có một mặt như thế này. Anh, ba không thích con, ba chỉ thích Diệu Diệu. Vậy thì ba mang Diệu Diệu đi đi. Con chuyển đến ở với mẹ, như vậy là được chứ gì? Không được. Tiểu Trừng, con là anh trai, đừng có giở trò trẻ con có được không? Như vậy đi, con dẫn em gái ra ngoài chơi một lát đi. Ba có chuyện muốn nói với mẹ, có được không?
Được thôi. Anh muốn nói gì với em? Anh là muốn nói chuyện với em về quyền nuôi dưỡng hai đứa con. Anh chưa bao giờ nghĩ đến việc tranh giành quyền nuôi con với em. Hai đứa trẻ đó là do em trải qua bao khó khăn mới sinh ra được. Nếu như anh cướp chúng đi, chẳng phải là lấy mạng của em sao? Em nghĩ anh sẽ làm loại chuyện này sao? Vậy thì anh... Ý của anh là nếu như chúng ta ở bên nhau, vậy thì Tiểu Trừng và Diệu Diệu có phải là đồng thời có thể có được cả ba và mẹ không? Ý của anh là hai chúng ta ở chung một chỗ. Ý của anh là chúng ta kết hôn đi. Cái gì? Chuyện này em phải suy nghĩ đã. Hoắc Đình Tư, anh là bạn trai của em. Anh thực hiện quyền lợi của bạn trai một chút cũng không quá đáng chứ. Hoắc Đình Tư, bình thường anh nhìn lạnh lùng như vậy, bây giờ sao lại bắt đầu giở trò lưu manh rồi? Bình thường mọi người đều gọi anh là Đại Ma Vương. Vậy thì Đại Ma Vương vô lại một chút không phải là rất bình thường sao? Em đừng động đậy, lát nữa vết thương lại rách ra đấy. Hoắc Đình Tư, anh còn như vậy nữa, tin hay không em sẽ không đồng ý gả cho anh nữa đấy. Ý của em là em đã đồng ý với anh rồi sao? Anh đừng có nói bậy, em còn chưa đồng ý gả cho anh đâu. Vãn Nguyệt, Vãn Nguyệt ơi, cứu Khả Nhi đi mà. Cứu gia đình Lâm chúng tôi đi mà. Lâm Chấn Sơn, ông đang làm gì vậy? Nếu như cô không cứu chúng tôi sẽ không sống nữa. Lâm Chấn Sơn, ông đứng lên cho tôi. Hoắc tổng, Khả Nhi không cố ý làm hại anh. Anh đại nhân đại lượng, tha thứ cho nó một lần đi. Đúng vậy, không cố ý muốn làm hại tôi, nhưng cũng đã làm tổn thương một người khác, cũng là con gái của nhà họ Lâm các người đó. Vãn Nguyệt, Khả Nhi là chị gái ruột của cô đó. Cô chỉ có một người chị gái ruột này thôi, cô không thể không cứu nó được. Lâm Chấn Sơn, chúng ta ra ngoài nói chuyện đi. Đợi đã. Nói ngay tại đây. Hoắc Đình Tư, đây là chuyện của gia đình chúng tôi. Anh yên tâm, em có thể giải quyết tốt. Có gì thì nói nhanh đi, buổi chiều tôi còn phải về mở hội nghị. Nhà họ Lâm đã ra nông nỗi này rồi, cô còn tâm trí đâu mà mở hội nghị. Lâm Vãn Nguyệt, con phải nghĩ cách cứu lấy chị con và nhà họ Lâm. Nhà họ Lâm làm sao, liên quan gì đến tôi? Con nói cái gì vậy? Con đừng quên, con cũng họ Lâm. Vậy thì ông cũng đừng quên, tôi sớm đã đoạn tuyệt quan hệ với nhà họ Lâm rồi. Lâm Khả Nhi suýt chút nữa đã hại mất mạng con trai của tôi, ông còn muốn tôi đi cứu cô ta sao? Vãn Nguyệt, bà biết bao nhiêu năm nay là nhà họ Lâm có lỗi với con. Khả Nhi nó thật sự đã làm không đúng, nhưng xét cho cùng, chúng ta vẫn là một gia đình. Con đừng so đo với nó. Tha cho nó một mạng có được không? Tha một mạng. Vậy tôi thì sao? Tôi là em gái ruột của cô ta đó. Tại sao cô ta không thể tha cho tôi và Tiểu Trừng một mạng? Nếu không phải Hoắc Đình Tư kịp thời chạy đến, bây giờ nằm trong quan tài chính là tôi và con trai tôi. Con trai con. Năm đó nếu không có Khả Nhi, con trai con sớm đã mất mạng rồi. Con không thể để mặt chúng tôi đã cứu con trai con sao? Tha cho chị con và nhà họ Lâm. Nếu như lúc trước mọi người không nhốt tôi vào nhà kho, con trai tôi có đến nỗi vừa mới sinh ra đã suýt mất mạng hay không? Chuyện của mọi người không liên quan đến tôi. Sau này đừng vì chuyện này mà tình tôi. Lâm Vãn Nguyệt, con thật sự muốn tuyệt tình như vậy sao? Tôi tuyệt tình, chẳng phải mọi người cũng tuyệt tình như vậy sao? Tại sao cứ phải bắt tôi nhớ đến tình thân người bị Lâm Khả Nhi làm bị thương, bây giờ còn đang nằm trong bệnh viện? Nhưng con không đi cầu xin Hoắc Đình Tư thì sẽ không ai có thể cứu được Lâm Khả Nhi và nhà họ Lâm nữa rồi. Đó là chuyện của riêng mọi người. Nhưng ba nuôi con 18 năm, con chẳng lẽ không nên đi báo đáp 18 năm ân dưỡng dục này sao? Cha mẹ nuôi dạy con cái vốn dĩ chính là nghĩa vụ pháp luật mà họ nên làm. Sau này con cũng sẽ thực hiện nghĩa vụ của con, chăm sóc phụng dưỡng đến khi mọi người qua đời. Nếu như con là con gái ruột của ba, nuôi dạy con là điều đương nhiên. Nhưng con căn bản không phải con gái ruột của ta. Ba nuôi con 18 năm, con không nên báo đáp ân tình nhiều năm như vậy sao? Lâm Chấn Sơn, ông đang nói gì vậy? Tôi đang nói cô không phải là con gái ruột của Lâm Chấn Sơn tôi. Cô vốn dĩ không phải là con gái của nhà họ Lâm. Lâm Chấn Sơn, ông vì cứu Lâm Khả Nhi mà bịa ra lời nói dối hoang đường như vậy. Năm đó mẹ cô trước khi kết hôn đã có con với người khác, cuối cùng lại kết hôn với tôi, nhưng cứ nhất định phải nói cô là con gái của tôi. Nếu không phải lúc đó Lâm thị cần phải dựa vào Tạ thị
Cô cho rằng tôi sẽ giữ cô lại nhiều năm như vậy sao? Vậy nên ông đều luôn hận tôi như vậy. Dung Túng Lâm Khả Nhi ức hiếp tôi như vậy. Ức hiếp cô. Rõ ràng là do cô dựa vào thế lực của Tạ Thị, mà lúc nào cũng hơn Khả Nhi một bậc. Bây giờ cái thứ tai họa như cô còn muốn hại Lâm gia phá sản, hại đứa con gái duy nhất của tôi phải vào tù. Lâm Khả Nhi bắt cóc chính là đại thiếu gia của nhà họ Hoắc. Muốn truy cứu cũng phải là Hoắc gia truy cứu. Ông muốn tìm người cầu xin cũng nên tìm Hoắc tiên sinh đi. Cô và mẹ cô đều là những người máu lạnh. Đồ xấu xa, đừng hòng ức hiếp mẹ tôi. Đồ con hoang. Bây giờ ông cũng xấu xa như người phụ nữ kia. Tôi phải dẫn mẹ tôi đi tìm ba. Cái gì? Đi thôi. Lâm Vãn Nguyệt, cô đứng lại cho tôi. Diệu Diệu, Tiểu Trừng, lại đây. Con nghe chú trợ lý nói, ba có một món quà muốn tặng cho mẹ. Không sai, chính là cái này. Hợp đồng chuyển nhượng cổ phần của tập đoàn Lâm Thị. Tập đoàn Lâm Thị năm đó chính là nhờ Tạ Thị mà phát đạt, cho nên em mới vừa sinh ra đã được chỉ định là người thừa kế. Tập đoàn Lâm Thị vốn dĩ thuộc về em. Những cổ phần này có thể giúp em thật sự có được tập đoàn Lâm Thị. Vậy nên cổ phần của tập đoàn Lâm Thị là do anh thu mua. Lần này em trở về chẳng phải là vì những thứ này sao? Người thừa kế cổ phần còn có con cái. Chỉ cần em ký những thứ này, chúng đều là của em. Hoắc Đình Tư, cảm ơn anh đã cảm ơn tôi như vậy. Vậy em định đáp lễ lại món quà gì đây? Anh muốn món quà gì? Vậy hai con quay mặt đi, che mắt lại. Nửa tháng sau, anh chăm sóc hai đứa nhỏ trước đi. Hôm nay em họp nên sẽ về nhà muộn một chút. Lát nữa anh đưa Diệu Diệu về nhé. Được thôi. Vậy em cứ bận đi. Đại ma vương biến thành ông bố ngốc nghếch rồi. Cứ như vậy thì ba làm sao mới cua được mẹ đây? Anh có cách rồi. Không xong rồi, Hoắc tổng, tiểu thiếu gia và tiểu thư không thấy đâu. Cái gì? Chuyện xảy ra khi nào? Không biết. Có khi nào là người của Lâm gia bắt cóc hai vị rồi không? Tiểu Trừng đã từng bị bắt cóc một lần rồi. Chuyện tương tự không thể xảy ra nữa. Nếu không Vãn Nguyệt sẽ nghĩ về tôi như thế nào? Đúng rồi, cậu đi xem camera giám sát đi. Tôi đi xem Vãn Nguyệt thế nào. Vâng. Tiểu Trừng, Diệu Diệu, sao hai con lại ở đây? Là do chúng con tự ý lén lút chạy ra ngoài. Sau này con muốn chuyển đến đây, ở cùng với mẹ và Diệu Diệu. Vậy ba của các con thì sao? Anh hai nói ba ngốc. Để ba tự ở một mình đi. Hoắc Tử Trừng, Đại ma vương đuổi theo con rồi. Con không muốn về đâu. Đình Tư, đồ nhát gan. Con có gan bỏ nhà đi, con không có gan ra đây gặp ta sao? Thằng nhát cái. Ai thèm nhát cái chứ? Ba ơi! Tiểu Trừng, sao con lại tự làm mình thành ra thế này? Mẹ ơi, con là người biến anh trai thành ra thế này đấy. Ba ơi, con làm có đẹp không? Đẹp, đẹp lắm. Dù sao con cũng không về đâu. Con muốn ở cùng mẹ và Diệu Diệu. Được thôi. Vậy tối nay ba cũng không về nữa. Cái gì?
Sao hả, em không vui sao? Em xem, chúng ta một nhà 4 người, thế này tốt biết bao. Chẳng lẽ em còn muốn ném anh ra ngoài đường một mình sao? Hay là như vậy đi, anh dẫn Hoắc Tử Trừng về cũng được. Mẹ ơi, không được. Nếu vậy thì, vậy tối nay anh sẽ ở lại đây. Nhưng mà hôm nay anh ra ngoài vội quá, không kịp ăn cơm. Nếu em không ngại thì cho anh tiện thể ăn ké một bữa cơm ở đây nhé. Ba ơi, sau này con sẽ không gọi ba là Đại Ma Vương nữa đâu. Con phải gọi ba là Đồ Lắm Mưu mới đúng. Hoắc Tử Trừng, có phải con muốn ăn đòn không hả? Đi thôi, mẹ đưa con đi tẩy trang. Hoắc Tử Trừng, con. Hoắc Tử Trừng, con làm gì đấy? Hôn Diệu Diệu đó mà. Không được. Đến hôn em gái mình cũng không được sao? Vậy cũng không được. Con là con trai, em gái là con gái. Con trai sao có thể tùy tiện hôn con gái được chứ? Nhưng mà chúng con mới có 4 tuổi thôi mà. Không được là không được. Diệu Diệu, ba nói cho con nghe này, sau này con cũng không được để bạn trai khác tùy tiện hôn con đâu đấy. Nghe rõ chưa? Dạ con biết rồi. Ngoan lắm, Diệu Diệu thật ngoan. Vậy Diệu Diệu và Tiểu Trừng chơi ngoan nhé. Ba đi vào bếp giúp mẹ một tay, được không? Dạ được. Bọn trẻ đang vẽ tranh, anh đến xem có gì cần giúp đỡ không? Hay là anh giúp em rửa rau đi. Được thôi, ba đúng là đồ lừa đảo, không cho con hôn Diệu Diệu. Còn ba thì lại lén lút hôn mẹ. Thôi được rồi, mọi người ra ngoài chơi đi, một mình tôi làm được. Hoắc Tử Trừng, ai cho con dẫn Diệu Diệu đến đây hả? Có phải tối nay con không muốn ăn cơm nữa không? Rõ ràng là ba lừa trẻ con trước mà. Còn dám cãi? Ba chỉ muốn chiếm tiện nghi của mẹ thôi. Như vậy sẽ không cưới được mẹ đâu. Chuyện của người lớn, trẻ con biết gì? Sao con lại không biết? Trên mạng nói phụ nữ rất coi trọng cảm xúc. Ba còn không cầu hôn với mẹ thì mẹ đương nhiên sẽ không gả cho ba rồi. Cầu hôn. Đẹp quá đi. Diệu Diệu, em đợi anh với. Mau nhìn này, hoa hồng và nến, thật lãng mạn. Lãng mạn thì có lãng mạn đấy, nhưng cô không thấy kiểu cầu hôn này có hơi quê mùa quá sao? Đúng là hơi quê mùa thật. Rất nhiều chàng trai đều thích dùng chiêu này. Nhưng đó là thiếu gia của chúng ta, Đại Ma Vương mà người Hải Thành ai cũng biết. Anh ấy có thể nghĩ ra cách này để cầu hôn cô Lâm đã là rất tốt rồi. Quê mùa sao? Đây là cách mình tìm trên mạng được nhiều lượt thích nhất đó. Chẳng lẽ là mình nhìn nhầm sao? Bố cuối cùng cũng chịu cầu hôn mẹ rồi. Đều là công lao của anh. Nếu không thì bố cả đời cũng không theo đuổi được mẹ đâu. Bố ơi, mẹ khi nào thì về? Vãn Nguyệt có thấy mình quê mùa không nhỉ? Bây giờ sửa còn kịp không? Vậy bố gọi điện cho mẹ nhé. Alo, Đình Tư, em tan làm chưa? Tiểu Trừng và Diệu Diệu đều đang sốt ruột chờ rồi đấy. Hay là bây giờ anh đi đón em nhé. Được đó, vậy em đợi anh ở cổng công ty. Được.
Vậy hai con ngoan ngoãn tự chơi đi nhé. Bố đi đón mẹ bây giờ nhé, được không? Lâm Vãn Nguyệt, cô đúng là không biết tốt xấu. Từ Ngọc Anh, bà đang làm gì vậy? Chẳng lẽ chuyện của Khả Nhi vẫn chưa đủ để bà nhận bài học sao? Bà cũng muốn vào tù ở sao? Còn dám nhắc đến Khả Nhi trước mặt tôi. Lâm Vãn Nguyệt, cô đúng là đồ tai họa. Lúc cô sinh ra thì mẹ cô đã mất mạng rồi. Bây giờ cô vừa mới trở về, Khả Nhi đã bị cô tống vào tù. Bố cô bị cô chọc tức đến trúng gió, bây giờ đang nằm trong bệnh viện, biến thành người thực vật rồi. 4 năm nay, sao cô không mất mạng ở bên ngoài đi? Lâm Chấn Sơn thành người thực vật rồi, còn ngây ra đó làm gì? Lên cho tôi. Đây là địa bàn của nhà họ Tạ, khắp nơi đều có camera giám sát. Bà dám động vào tôi một cái, rất nhanh sẽ bị phát hiện thôi. Từ Ngọc Anh, tôi khuyên bà đừng làm càn. Đến nước này rồi, cô nghĩ tôi còn để ý sao? Còn ngây ra đó làm gì? Lên cho tôi. Lâm Vãn Nguyệt, chẳng lẽ cô không muốn nhìn thấy hai đứa con hoang của cô sao? Bà nói gì hả? Đại Ma Vương Hoắc Đình Tư. Không hay rồi, Vãn Nguyệt gặp chuyện rồi. Từ Ngọc Anh, rốt cuộc bà đã làm gì? Tiểu Trừng và Diệu Diệu rồi, đừng vội. Đợi Hoắc Đình Tư đến, tôi sẽ tiễn cả nhà các người xuống địa ngục. Từ Ngọc Anh, mau thả Vãn Nguyệt ra cho tôi. Lên cho tôi. Hoắc Đình Tư, anh mà động thêm một cái nữa, tôi sẽ lấy mạng con tiện nhân này. Đừng động vào cô ấy. Hoắc Đình Tư, đừng, anh mau đi cứu con. Lâm Vãn Nguyệt, cầm miệng cho tôi. Dao của tôi không có mắt đâu. Hoắc tổng. Hoắc Đình Tư, anh vì con tiện nhân này mà hại Khả Nhi vào tù. Hôm nay ta sẽ báo thù cho Trấn Sơn và Khả Nhi. Lấy mạng hắn cho tôi. Đừng mà, ngoan ngoãn cho ta. Từ Ngọc Anh, rốt cuộc bà muốn thế nào? Nếu người bà muốn báo thù là tôi, vậy thì bà cứ nhắm vào tôi. Bà thả Hoắc Đình Tư và hai đứa trẻ ra. Thả hết ra. Lâm Vãn Nguyệt, cô im miệng cho tôi. Thả bọn họ ra. Cô cũng quá ngây thơ rồi đấy. Lâm gia chúng ta đi đến bước đường ngày hôm nay đều là tại cô. Tôi đã nói là đừng động vào cô ấy. Lâm Khả Nhi là do tôi đưa vào. Cổ phần Lâm gia cũng là do tôi bảo người thu mua. Chuyện này không liên quan đến Lâm Vãn Nguyệt. Bà thả cô ấy ra. Bà muốn mạng của tôi đều có thể cho bà. Hoắc Đình Tư, anh vì con tiện nhân này mà làm đến bước này. Vậy Khả Nhi nhà chúng tôi thì sao? Từ Ngọc Anh, trò chơi này vui không? Lâm Vãn Nguyệt, cô đang làm cái gì vậy? Cô không sợ tôi tìm người lấy mạng hai đứa con hoang của cô sao? Tiểu Trừng và Diệu Diệu căn bản không nằm trong tay bà. Nếu không thì vừa rồi Hoắc Đình Tư đã nói chỉ cần thả tôi và bọn trẻ ra, anh ấy sẽ cho bà cả mạng anh ấy. Nhưng anh ấy một câu cũng không hề nhắc đến bọn trẻ. Không ngờ đến cả cái này mà cô cũng nhìn ra được sơ hở. Lâm Vãn Nguyệt, cô tưởng rằng cô trốn thoát được sao? Ở đây có nhiều người như vậy. Cô có bản lĩnh thì lấy mạng tôi đi. Mấy người dám báo cảnh sát. Đi.
Mấy người muốn đi đâu? Mấy người đứng lại cho tôi, lấy mạng hết cho tôi. Hoắc Đình Tư, Hoắc Đình Tư, Đình Tư, anh không sao chứ? Em không sao chứ? Xin lỗi, là anh đến muộn. Hoắc Đình Tư, anh tỉnh lại đi. Hoắc Đình Tư. Đình Tư, anh tỉnh rồi. Anh có muốn uống nước không? Anh có đói bụng không? Em đi lấy đồ ăn. Vãn Nguyệt, em ngồi đi. Thật ra, hôm nay anh đã mua rất nhiều hoa. Vốn dĩ muốn cầu hôn em. Không biết bây giờ có tính là muộn không? Hôm nay anh muốn cầu hôn em sao? Đúng vậy. Anh thật sự chưa bao giờ để ý một người đến như vậy. Thật ra từ 5 năm trước, chúng ta đã nên ở bên nhau rồi. Nếu như sáng hôm đó, anh có thể dậy sớm hơn 10 phút, có lẽ chúng ta đã không bỏ lỡ. Suốt 5 năm trời. Vãn Nguyệt, anh thật sự không ngờ anh lại có thể để ý một người đến như vậy, yêu thích một người đến như vậy. Khi anh không biết cha của Diệu Diệu là ai, thật lòng mà nói, anh đã vô cùng ghen tị. Nhưng khi anh biết cha ruột của bọn trẻ chính là anh, vào khoảnh khắc đó, anh chưa bao giờ cảm thấy mình may mắn đến thế. Vãn Nguyệt, anh thề, những gì anh nói đều là thật, không cho phép anh thề. Thật ra sau đêm 5 năm về trước đó, anh đã từng tìm em rồi, nhưng không tìm thấy. Xin lỗi, để em phải chịu nhiều khổ sở như vậy. Mọi chuyện qua rồi. Vãn Nguyệt, anh yêu em. Em biết không, hôm nay anh đã sợ hãi đến mức nào. Vết thương mới chồng lên vết thương cũ của anh có biết em sợ hãi đến mức nào không? Thật sao? Em đang quan tâm anh sao? Em... Cái áo của anh đâu rồi? Chính là cái áo dính máu đó. Cái áo của anh bẩn quá rồi. Em vứt vào thùng rác giúp anh rồi. Sao vậy? Anh làm gì vậy? Anh nằm xuống đi. Anh phải tìm được nó. Sao anh cứ như trẻ con vậy? Cái áo đó thật sự rất quan trọng với anh nhất định phải tìm được nó. Được rồi, em giúp anh tìm. Anh ngoan ngoãn nằm đó đi, đừng lộn xộn. Vãn Nguyệt, gả cho anh được không? Hoắc tiên sinh, chúng ta mới quen nhau mấy tháng, anh đã cầu hôn em rồi, có phải tiến độ hơi nhanh quá không? Vãn Nguyệt, thật ra anh rất hối hận. Anh hối hận vì đã không gặp em sớm hơn, nhận ra em sớm hơn. Đời người ngắn ngủi, chúng ta đừng lãng phí thời gian của nhau nữa. Gả cho anh, được không? Được. Thật sao? Em thật sự đồng ý lấy anh rồi. Gia đình chúng ta cuối cùng cũng ở bên nhau rồi. Ba ơi, mẹ ơi, con yêu hai người.